Cái gì đây? Lại là ở chiến trường nữa kìa. Chiến trường súng đạn khói lửa. Lũ đạn. Bum. Ồ, pháo binh. Đây rồi, 22 vẫn đang chiến đấu. Oh shit. Cornfield đây à? It's over, Cole. Looks like you're one of the lucky ones. Có lẽ cậu là người may mắn nhất. Goodbye to your friend Hank, Jack. Ồ mẹ, tan xương nát thịt luôn cơ. He was your friend too, Cole. Is this how you're going to leave him? Cậu định bỏ cậu ấy là đây sao? Bị thương không? Có một vết xước. Well, get up and get out of that fucking hole. Find a stretcher while you're at it so we can get him out of here. Who's the senior officer here? I guess that's you, Cole. You were up here all night? Yes, sir. And your command? Ô, Cornfield Fine, sir. à, cái tay Cornfield chạm vào cái cọng dây ba lô này mà. Mình có tưởng đâu là bị mất hết một tay chứ. You're a goddamn hero, son. What's your name? Lieutenant Phelps, sir. I'm recommending you for the Silver Huân Star. chương sao bạc và hăng cho cậu lên thượng quý. Kinh đấy. Mà pha vừa rồi mình cứ tưởng là cái thằng Cornfield bị mất đi một cánh tay. Mà Defeat Destiny. Earl Phelps, một vụ xả súng đêm qua ở một đêm 111 đại lộ Hollywood. 2 người chết trong vụ xả súng mang trên người móc viên quân đội. Móc viên nữa hả? Lại liên quan đến những vụ này rồi. Chắc là mấy cái vụ móc phim này thì mình sẽ ôm toàn bộ trọng trách thôi. Móc phim nè, điều tra hợp đêm 111. Thằng Euro thì lại lãm nhảm về cái vụ này. Kiểu như là nó cứ liên quan đến vụ móc pin liên tục. Cái vụ này là có liên quan đến một cái ông thẩm phán. Và tập này thì nó có liên quan đến móc pin và vô nhầm phòng rồi. Vụ này thì vừa có liên quan đến móc pin mà vừa có liên quan đến mấy cái vụ xả súng nữa. Mà mình cảm thấy là mấy tập gần đây thì mấy cái vụ án gần đây thì nó khá là dài nha. Dài kinh khủng mà vụ án càng ngày càng khó hơn. Parker Green đang đối đầu với nhau về chức giám đốc sở. Hai cái tên này là mình chưa gặp bao giờ. Mấy hôm nay thì cũng nói với anh em luôn là mình cũng lười ra video á, đi làm về mệt mỏi. Thì đi làm về mệt mỏi thì cũng lười quay video á. Ổ án mạng đã bên trong hả? Ủa, ổ án mạng không lẽ là thằng Bekowski má biết nháy mà. Không, tôi liên quan đến đúng rồi, liên quan đến morphine. Gorit. SD à? SD, ok. SD Morit. Mark Lorit.
2 musicians, fiddleston and bow. Get this, they used to be in a 4-piece, but the trombone player and the drummer OD'd. Don't tell me. Lamont and Tyree, we've met the rest of the band. Now they're a no-piece. Đối tượng mới à? Có 2 đối tượng Do you mới. mind if we take a look around? Anh có phiền nếu xem xét không? You might want to word with the hostess too. I'll keep her company until you're ready. Bây giờ có lời khai của Tiếp Tân nè. Trước tiên thì mình sẽ điều tra vòng quanh ở đây đi. Must have pumped a dozen rounds. Oh my fucking god. Chết mà không nhắm mắt kìa. Mà chết mà không nhắm mắt luôn mới ghê chứ. Ê coi rồi. Có liên quan gì không? Chắc là không liên quan rồi. Ôi cái vụ xả súng gì mà đồ đạc nằm lung tung này. Ồ một bao diêm mà. Nhưng mà mình cần phải tìm thêm manh mối cái đó. Mày sao còn là cái manh mối gì được không vậy? Giờ là chưa có đủ chứng cứ liên quan. Thôi mấy cái này đéo liên quan rồi. Có gì đi. Tránh ra nào. Cái vali à. Well maintained, custom case. Someone cared for this instrument. Cái này là cây kèn hả? Cái này không có. What's that click? Cái tiếng gì á? Có âm thanh gì á? Neat trick. Cái hộp chắc chắn đắt hơn cây kèn nhiều à. Blue room tất cả. Follow up on the musician angle. Điều tra hộp đêm blue room. Cái này là ống kim tiêm đúng rồi. Kept his stash close at hand. Móc pin nè. Móc pin gọi là ống kim tiêm nè. Chỉ có 2 cái này à. Ok rồi. Nhưng mà có chạm vào được cây kèn không? Được chứ. Nhưng mà chắc là không liên quan rồi. Ôi đồ đạc gì mà lăn lộn tùm lum này. Mặt mũi ơi. Mẹ chết mà không nhắm mắt luôn à. Xe tôi ao nó chắc chắn là có thứ gì đó. Đây rồi. Slow solution. Còn cái này là gì? Không có gì luôn hả? Thôi cái này có rồi, Đi đâu rồi ta? Ê, có gì đó ở đây. Cái gì vậy? Thuốc lá pha lò. Mẹ thuốc lá gì mà cả thùng này. Mà một thùng là toàn cây, toàn là cây không đó. Nhiều đây xấp xỉ cũng hơn 20-30 cây gì đấy.
Trời ở đây nè hả? A B C. Ê, hình như là Hiếu cái chỗ chữ C nha. Okinawa couldn't kill you, but knowing It- the wrong people in this SD shape. Okinawa. Mà sao không có gì hết đây? Ôi, áo đồ này kia không có luôn à. Thằng này không có manh mối gì luôn à. Mà sao thằng này không có manh mối gì hết trơn vậy? Ồ, cái sắt. They didn't even try to crack the safe. Không thèm cậy cái sắt luôn à. Kìa, súng kìa. Sao không coi hết cơ? Đây là A. Đây là hiện trường A. Hiện trường B. Hiện trường C và hiện trường D à. Để coi coi có Hiếu hốn cái gì không. Trách cho nó kỹ phát. Best search the place, Cole. Ồ, All súng the à. rooms. Joint like this could have some funny stuff lying around. M91 18A5. Never fired. Súng trường tự động à. Been decreased Ronin. yet. We could check on the serial numbers. Is this guy hunting for bear? Look at these things. Ồ, mà quán bar này cũng nhiều đồ chơi nha. You get the odd guy who sneaks one of them home from the war. How did he get 3 of them? Để xem còn Army gì nữa không. surplus morphine, army surplus weapons, army surplus valors. Sound familiar? We should get back to the station and check the details of what exactly was lifted from that ship. Manh mối mới, vụ cướp, gặp các thành viên, đồn cảnh sát. Nhưng mà nói chung trước tiên là hãm vấn bà này trước đó. Welcome to the 111 Club, Detective. Feels like I've had half the LAPD in here today already. Gặp quá nữa LAPD vậy là gặp nhiều người lắm hả? Any idea who did Vụ xả súng trong hộp No đêm đây. idea. It was my day off. Hôm qua tôi nghĩ If I'd làm been mà. here, honey, I'd be full of holes just like the others. You want to level with me, miss, before we start taking an interest in you? This place has been on the slide for years. Eddie turns up, buys the club, then we start getting visits from tough guys. Next thing you know, À, St. SD Valentine's. là SD chính là ông chủ hộp đêm này. Quen biết với em Margaret. Tell us about Eddie. Eddie didn't know a thing about running a nightclub. He came into some money and waltzed in and bought the place. The previous owner thought all his Christmases had come at once. Nói thật. Where do you think he got the money? My guess was that he was selling the sort of quality product that you don't need to advertise. Thank you for your help, ma'am. Eddie was in over his head, but he was a decent boss. SD không đủ khả năng điều hành nhưng mà là một ông chủ tử tế à. Một thông điệp nào đó gửi đến cho mình. Advice? Back to the station. Quay về đồn Speak ha. to someone on the robbery detail. Officer, please tell me what's going on. Quay về đồn. You can drive. Thôi bây giờ chúng ta nên đến hộp đêm đi. Hộp đêm Blue Room đi. Rồi đến đồn cảnh sát sau. Gotta be something big, right? Thôi mỗi lần bắt xe thì nên đứng trong lề để lên xe. Mẹ kiểu chạy ra xe mà đi lên ghế tài xế kiểu gì có một chiếc xe sau nó leo lên nó ủi mình. Là mình chết xàm. Trong series này là mình chết xàm 2 pha. 5 giờ 7 phút hả? She wants a 5-star goddamn.
Take a break, boys. Nghỉ một lúc We đi would like them các to cậu. stay, Miss Lickman. We're making inquiries into the recent deaths of 4 musicians. Since when have the police cared about dead black men? Good Gì point. vậy? We Cảnh don't. sát quan tâm đến người da đen đã chết khi nào vậy ha? Giờ là cái thằng này đã bị phân biệt chủng tộc hơi bị nhiều nên mới nói được câu đó. Or their knucklehead buddies Tyree and Lamont. And this is your idea of making inquiries under Sturmführer? I've told you 1,000 times about speaking that German gibberish at me, Elsa. Đừng có nói mấy lời tiếng Đức dớ dẫn. How about you get a drink while I see to this? Nhỏ này đang nói xéo đi. Will you sit down? Anh có ngồi không? Why antagonize him, Elsa? You know what he's capable of. Ask your questions, Head Officer. Chúng tôi còn việc phải làm. Mốc pin thừa của quân đội. People are dying of overdoses. If you know anything about it, you need to tell me. I can't help you. Tôi không thể giúp anh à. A lot of cats are into the thing. There's nothing special about your boys. Đá mắt cái đéo vậy. You can do this the easy way with me. What? Or Cái gì I đấy, can cái gì call đấy? my partner back over. I can assure you he's a What? lot less sensitive. You think your threats Địt frighten me? mẹ, lỗi game à, bắt game à. Black man don't supply nothing. You think there's a black man in this town holding on to 2 tons of morphine? He'd be dead in a minute. White man supplies, black man buys. Các nạn nhân My dùng mốc partner pin. mentioned a couple of names. What? Cái gì đây? Recognize them? Sao có người phụ nữ nào đứng đây? Để biết mình nói về cái gì vậy? The only way you're going to get rid of me is to give me an answer. I knew Cornell. We Ôi worked trời together ơi. years ago. Bắt game nữa ơi. Loved the music, but the music didn't love him. Anh ta yêu âm nhạc nhưng mà âm nhạc không yêu anh ta. It Có nghĩa là means sao? that he just wasn't that good. He was a sad, lonely cat. Boys, take 5 minutes, please. I need to have a private word with the officer. Cậu phải im lặng chút xem nào. Why do you Tại ask sao me anh to lại yêu talk cầu một about the subject? mọi người liều lĩnh nói về chủ đề Drugs khiến are họ against phải the vào tù đây? law, Elsa. Ma You're so túy là free phạm of pháp. courage, I've never felt ashamed. This is getting us nowhere. Do you think you'll win your war against narcotics? It's not my war. It's against the law. My job is to prosecute the laws of this city. Do you think you can stop people from needing drugs, detective? I'm asking the questions here. Ôi Then mới why là you người come đặt to câu hỏi me đây này. with Tại your sao anh stupid không... questions? You know who Anh biết rõ controls những the ai drugs in kiểm the soát city. thuốc It's phiện not trong enough thành to phố này. just survive, Elsa. You have to try and make the world a better place. Brave words, and very noble. But words are just words, cold fellows. She's right. We need to pay a visit to the mixer. Owen, do you know where to find him? This time of day, you'll find him holding court at the Macambo. He can wait. Chà, hay là cái bà này đang có một cái điều gì đó Give me till tomorrow morning. giấu giếm hay là bất mãn một cái gì đó nên mới nói với Coolfield như thế này đây. Đừng làm gì ngu ngốc cộng sự à. Hộp đêm, lưu room. Tự nhiên đến hộp đêm luôn nè. Ai đây? Ủa? Cái này là... hộp đêm Mocambo. Hộp đêm Blue Room là mình đến rồi. Bây giờ phải bám theo. Bám theo chiếc taxi đó. Mấy nhiệm vụ gần đây cứ hay bám theo đối tượng nha.
Mình thì không giỏi ba cái vụ mà theo đuôi như thế này đâu. Mẹ chạy kiểu đéo gì cũng bị phát hiện à. Thôi cứ giữ ra từ từ vậy. Ơi. Ôi, mày quá. Mình nghĩ là tí nữa mình phanh không kịp ấy. Chuyện gì phội phả này? Ủa sao con phiêu đi có một mình vậy? Ủa sao lại đi có một mình này? Sao lại kết scene đoạn này nha? What? Cái gì đây? Thằng đồng đội của mình nó đang đợi kia kìa. Ủa nó đi luôn hả? Hộp demo combo 1 giờ 25 phút. Ủa sao cái đoạn cutscene gì rồi là như thế nào vậy? LAPD, we're looking for Mayor Cohen. I believe he has lunch here. There's not going to be any trouble. Ủa có một cái hành tích The Shadow là If you'll follow me. các ông theo tôi được. Theo ông hả? Ok được thôi. Theo LAPD, we have some questions. Hi, Mickey. How's it hanging? Fine. Just fine, Roy. I see you brought Gigabyte along. Hope he's not going to put the shakes on me again. Good Phil. Good afternoon. Rồi, good afternoon. He has manners. Chào buổi tối nha. Aren't you a little green for this kid? Meet Johnny Stompanato, Cole. He has the biggest schlong in Hollywood and the smallest gun. Or maybe that's the other way around. I can never quite remember. You're a funny guy, Roy. Do Johnny Haven't I always said you're a funny guy, Stompanato. Roy? And how much fun it would be to get together with him sometime. Poor Johnny. He's the dark, sensitive type. He's a serviceman too, Cole. Johnny was at Okinawa. You were in the crotch? 6th Marines. The lieutenant who won the Silver Star up on Sugarloaf. I've heard of you. Ồ, vậy là tên của con Phil cũng nổi tiếng nha. Hầu như là ai ở trong quân đội cũng đã biết con Phil. Rồi phạm vấn trước đi. Hoạt động buôn bán ma túy của gì? Phiên Palestine. Your brother-in-law, Lenny Finkelstein, was selling stolen morphine. He had 1/3 of the shipment. Old news, kid. I don't know anything about what Lenny was up to. So I'm supposed to believe that you don't know what happened to the rest of the shipment. Lenny, God rest his soul, was a moron. He was family, though, and I haven't made a beef about that, so count yourself lucky, kid. The H is a filthy habit. I don't condone it. The simple solution would be to have all the dope fiends put down. So you don't know where he got the morphine. Kid, ask a question you might get an answer to. Chủ xả súng trong hộp đêm. We believe there's a link between a group of Marines and the morphine stolen from the SS Coolidge. One of those Marines was shot to death in a club last night. I wouldn't know anything about that. Ta chẳng biết gì về chuyện đó hết hả? So you haven't heard anything about what happened at the 111 Club? What can I say, kid? I'm shocked that in the land of opportunity, Uncle Sam's finest feel the need to resort to crime.
Chú Sam là ai nhỉ? It's business. I can attest to that. Mình chưa biết ông này. I'd recommend they get out of the life quickly. A few Negroes saying goodbye on the sidewalk will never make the papers, Mickey. But we had a judge in Pasadena say adios the other day. Prominent white people popping their clogs makes everyone nervous. You know dope has never been my thing, Roy. It's always been for schmendricks like Jack D and Jimmy Utley. But I'll ask around and I'll get back to you. Hey, you boys want some lunch? How about a drink? We'll take a rain check on that. Come on, Cole, we're leaving. We have to cut that dope. Chúng ta phải chấm dứt bán thuốc nè. Sẽ rất tệ nếu có người chết. There's no way of watering down the stuff in those little packages. Vậy là hai thằng này là người thu mua bán thuốc phiện à? Ủa bán ma túy chứ. Rồi bây giờ đồn cảnh sát Hollywood. Who is Brenda? Gì mà chụp hình với kính này. Brenda, quý bà nổi tiếng nhất LA. Brenda pays her way. Are we cops or a collection agency? Whores have been around since the Bible. Our job is to keep it off the street so Joe Citizen and his wife can stroll around unmolested. Then we should change the law. Are you out of your mind? Every politician in America is against prostitution, except when they're using them. So where does Stoker come in? He objects to the LAPD and the administration taking its báo chí đây cũng tụi báo chí đến đây cũng nhiều á nha. Lại có tin tức nóng hổi rồi mà. Kiểu như một người nổi tiếng nào đó dính drama là đánh hơi được ngay. Aren't you supposed to be working the... Sir, do you know which robbery detectives are working the Army surplus theft from the Coolidge? Caldwell and McManus. I saw Caldwell in the squad room not long ago if you want to speak to him. Thank you, sir. We'll do that. Rồi, cảm ơn sếp, bọn tôi sẽ đến ngay. Lối này à. Harry, you got a minute? Sure, Cole, anytime. You've been working the docks robbery on the SS Coolidge? Yeah, that's right. So how do you see it? Inside job. Either the guys working the wharves or some of the guys on the ship. What else was taken apart from the morphine? Case of BARs, case of Thompsons. Hôm sau, Homicide just recovered 3 tòa án mạng giờ tìm được 3 khẩu heroin và một núi thuốc lá. Không đùa chứ. Bên đến đó hả? Anh có bản kê khai đâu? Bản kê khai à? So, how do we connect the docks robbery to the mess at the 111 Club? Bản kê khai, làm sao mà biết? Lít tận cái xem nào. Half a million cigarettes loose on the streets of LA. Mấy cái đánh dấu ở đây hả? This is the crate we recovered. Here's our backroom arsenal from the 111 Club. Enough to arm 3 companies. Some of these guys are from my old unit. À, cái bản kê khai đây. Must have finally shipped home. Kelso, Sheldon, but Goldrick. McGoldrick was on the boat? Sure, we checked him out. Goldrick bought the 111 Club, Harry. His brains are all over the bar. Looks like whoever stole the dope is getting muscled. By whom? Dragner or Cohen. They control the hop. Detectives, KGPL is going crazy. Có vụ bắn súng ở 1384 Bắc Bonsall. Có vụ xả súng ở xe buýt à? À, cái đoạn này là... Ok anh em, bây giờ chúng ta sẽ chơi tiếp tập tiếp theo nha. Thì cũng lâu lắm rồi mình chưa có quay lại nội dung game này. Cũng khoảng hơn 10 ngày rồi. Thì mấy cái đoạn vừa rồi là mình chơi cũng khá là lâu rồi đó. Thì lúc đó là mình cũng mệt quá, cho nên là mình cũng không có quay video gì hết. Ủa nhưng mà đi đâu đây? Xe đâu?
Gì vậy? Thằng đồng đội mình đâu rồi? Nó đây nè. Nhưng mà chiếc xe đâu? Ok, điêu nha. Không có xe đây. Can you drive to this one? Vụ xả súng này. Where are we going? Vụ xả súng ở xe bếp. Nhưng mà mình vẫn chưa hiểu lắm về cái đoạn cutscene vừa rồi nha. Tiện Coolfield đi đâu vào cái phòng một cái căn hộ của ai đó. Có một người phụ nữ không biết là cái gì đây. Ôi, chưa gì nghe tiếng súng rồi. Ôi mấy vụ án cái vụ án này sao mà có vẻ hỗn chiến nha. Phải lột đối với cảnh sát rồi. Hình như trên xe là có vũ khí gì phải. Hình như trên xe có vũ khí mà. Cái vậy? Cái địch mẹ mấy này bắn kinh vậy. What the fuck? Lại nào. Đấy. Còn mẹ nó cái thằng bồ này. Đậu. Trên xe có vũ khí gì không? Ôi. Ôi sao cái gì vậy? Ê, nắp ngay. Cành nó hạ đạn rồi. Cái đéo gì mà bắn nó không chết. Đây có cây súng gì ở đây không? Chứ không có súng làm sao mà bắn lại nó. Má này khó soi thôi.
Hai lộn, bắn vào đầu nó mấy phát nữa. Chạy. Đèn nó đứng vậy làm sao mà. Có đường lên không? Không có đường đi lên làm sao mà bắn được nó đây. À đây rồi. Nó đi đường này lên nha. LAPD, drop the gun now. Xong rồi. Trời ơi, hèn chi ra là như này. Bạn làm chết mấy mạng. Lâu quá không quay lại game thì trong mình cứ ngu đần chứ gì. Làm chết hết mấy pha. Chết rồi. Kiểm tra thi thể tay súng bắn tỉa mấy thằng này kinh nha. Kiểm tra tay áo đồ xem nào. Chắc là trong túi áo rồi. Trong túi áo thằng này nó có gì đó. Có không? Đương nhiên là có rồi. Sổ tay hả? Số điện thoại và số bàn. Ồ mà mấy thằng này mà dạng mà gangster mà mặc áo phết này kia thì trông cũng ra dáng phết nha. Không chắc là hết rồi. Cây súng gì đây? It's one of the BARs. Cái này thì có gì? Không đâu, chắc là cái hộp đạn thôi mà. I know that guy. Felix Alvaro. Felix Alvaro, một His name was on the manifest. anh ta có trên tên trên bản kê khai. Hey Alvaro. Hey Lieutenant. Chào chú quý. Who's the jughead? Felix That's Alvaro. my partner Roy Earl. We just want to find Rồi out. What happened is that someone took a shot at my bus. Có kẻ bắn vào xe buýt của tôi. Rồi đám cớm xuất hiện và bắt đầu đối xử với tôi như bọn My people have been in California for over 300 years. Very fucking admirable, Felix. Tin tức về vụ cướp tàu ơi. You hear anything about the big heist on the Cool Ridge? Yeah, I heard about it. So what happened? Vậy xảy ra chuyện gì này? Cops came and interviewed me and all the other guys on the ship. I was down at the 111 Club this morning, waiting for the medical examiner to scrape Eddie McGoldrick's brains off the bar. You want to tell me anything about that? I heard that Eddie came into some money. Tôi nói Eddie kiếm được chút tiền, tức là anh ta không biết cách tránh gây chú ý. It's a tough break to get through Okinawa and then have to buy it back home. Động cơ cho vụ xả súng Who's này. shooting at you, Felix? How the fuck do I know? Làm sao mà tôi biết được?
Sổ tay ghi lại chi tiết cuộc gặp Avaro. À, không biết à. The dead guy on the roof works for Mickey Cohen. Why would Cohen want you dead? Man, I don't know anything about Mickey Cohen or any of those gangsters. À, sổ tay của tay súng bắn tỉa đây. Your name was in the sniper's notebook. Level with me, Felix. Cohen thinks because we were on the boat, we have the morphine. Courtney's meeting those guys to sort it out. Courtney Sheldon? Courtney Sheldon. You remember Sheldon, don't you, Cole? We'll be in touch, Felix. You heard that Jack is in LA? I saw his name on the manifest. He's been here a couple of months. Thằng này là hột trung đoàn lính thủy đánh bộ số 6 à. I mean, detective. Tìm chắc cây show. Pretty cool customer. He's been under fire before. You buying his story? Not for a minute. Ủa? À, chưa có thông tin làm sao mà tìm được cái căn hộ của nó được. Bây giờ đến một điện thoại nè, nhờ hỗ trợ của tổng đài. Đúng rồi, trời ơi. Ơi. Phelps 1247. How could I help, Detective? I need an address on a Jack Kelso. Just a Jack second. Kelso. Jack Kelso, apartment 4, 1408 Căn hộ số 4, North Central Avenue. đại lộ Bắc Eo Central. Ok. Bây giờ đi hỏi lời khai của Jack Kelso. Đi hỏi nó. You can drive. Do we know where we're going? Cậu biết trong tay không? Đi đâu không? Đương nhiên là đến căn hộ của thằng Kelso rồi. Thế mà mày hỏi cái gì ấy? Jack was a company sergeant. He would never get involved in something like this. We brace him and drag him downtown. Won't work. He's a tough customer. Hello, Jack. This is Detective Roy Earl. Hello, Cole. We would like a word. Would you like Tôi to muốn come nói inside? chuyện. Actually, we Rồi chúng prefer tôi if you mời come anh downtown. đến đồn trung tâm cùng chúng tôi. Anh fine. có Do I phiền have không? any choice? No. Có lịch sự lựa chọn không? No. Không. Are you going to tell me what this is all about? It would be better for all of us if we discussed it at the station. Bad move, Cole. Không hay đâu. Nhưng mà cuối cùng thằng này cũng lên xe à. Cut the crap. You pick me up in front of my apartment like a common criminal and then expect small talk? Fuck you. Móc phim của quân You đội. know that there's a gang war going on in LA trying to recover that stolen morphine. That has nothing to do with me. Chuyện đó không liên quan hả? Chưa gì vô đã hỏi câu như thế này thì I'm sure it would be gripping to hear more of your life story, boys, but the truth is, I don't give a fuck. You were on the boat, Kelso. What happened? Do you really think a bunch of Marines could muscle in on the dope rackets in this town? Between the Vice Squad and the mob, I hear it's pretty sewn up. You better watch your mouth. cậu lính thủy Emblorid. Did you know that Eddie McGoldrick recently came into money and bought a Eddie nightclub? Emblorid. No, I didn't know that. Không, tôi không biết à. Đéo dùng được gợi ý luôn à.
Vậy là nói thật nè. Didn't know that some mobsters blew his brains out last night. No, I didn't. Vũ khí bị đánh cắp từ tàu. You heard that a crate of BARs went missing? No, I didn't. Cũng không luôn. I saw Felix Alvaro today. Good. How was it? Cậu ta sao rồi? Hơi xanh xao. Mickey Cohen's goons had emptied about 60 BAR rounds into the bus he was driving. A public bus in the middle of Hollywood. Are you going to tell me what's going on? Or do more innocent people have to die? Yeah, and what's in it for you, Cole? Newspapers? More glory? Another promotion? Another medal at the expense of men who fought for their country? Count me out. Vụ cướp tàu SS Glory. What do you know about the Army surplus robbery from the Coolidge, Jack? What I know is that on 3 separate occasions you would have been dead if it weren't for me. I don't know anything about the robbery. Đã biết gì về vụ cướp luôn hả? Nhìn mặt căng thẳng thế. People are dying because morphine intended to help servicemen is being used on the street. Now we have guys from our old unit being killed by mobsters. We can put 2 and 2 together, Jack. Gratitude isn't a concept that has much effect on you, is it, Cole? Answer the question, Jack. Let's get this over with. Kết thúc chuyện này chứ sao mày? I was interviewed when the robbery took place. I don't have anything further to add. Jack. Just one. Hay là đúng 4 trên 4 câu đúng à? Did you seriously 4 believe trên that 4 câu dragging me down đúng. here would get me to give up my own guys? You call yourself a Marine? Trying to make a name for yourself with this shitheel? Look at this chump with his $200 suit and $2,000 car. The tough guy act is really impressive. I like you, Jack. I'd like to make you for this. I really would. I'm going to be working on it and keeping an eye on you. You can go now. Shooting Robert Steiner, 6780 West. Xả súng nữa hả? Victim is a Chris Majowski. Cái đẹp bà xả súng đéo rồi xả súng hoài. Another name from the manifest? Xả súng đéo rồi xả súng lắm thôi. How many more friends of yours are gonna get plugged today? Quán ăn nhỏ nằm cạnh đường cái hả? Ok, để mình lái luôn. Talk about tension. That was like being trapped in an elevator with a married couple who can't decide whether they love each other or hate each other. We go back a long way. You went too easy on him. Next time you leave it to me. I know how to handle that smug son of a bitch. Thôi, làm hơi hút cho nó tỉnh táo đó. Mình thì mới đi ca đêm về cho nên là khá là mệt. Thôi đi. Mấy cái vụ án đường phố đó mà. Quán Robert Dinner. Ok. Hai kia. Bắn nó. I can't take the shot from here, Cole. Getting close and steer him off the tar. Ôi, thằng này lạng kinh nhờ. Lạng kinh nhờ. Mày lạng đâu? Lạng kinh nhờ. Lạng kinh nhờ. Trời. Không vẫn chưa đụng được nó. Ê. Ok. Ôi mẹ thằng này. Cái thằng này. Bắn nó. Ở đâu rồi? Một thằng. Hai thằng. Má làm chết hết một ông cảnh sát rồi.
Hiện trường vụ án trong ngõ. Gì vậy? Cái bản kê khai cơ mà. Điều tra bưu điện Hollywood rồi. Điều tra rạp Roman Chinese. Roman Chinese. Ở đây có những cái đối tượng này nè. John Patrick. Còn này là Michael Hollywood Box Office. Vụ này có liên quan về tội Trung Quốc nha. Không. Bên đây có cái gì? Lại cuốn sổ tay nè. Cô sẽ gặp Sheldon tối nay, cuốn sổ của tay súng. Hay là không có gì rồi. Điều tra thử cây súng này xem. Sao cây súng này không zoom được? Cái này là cái gì? LAPD File Scandal là chuyện gì đây? We've got to put a lid on the press. Can someone talk to Harry over the Times? It's too late. The Times would look ridiculous. Mấy ông này là ai ta? Who is this Stoker? Cứ như là mấy tay chính trị ra nha. My law and order credentials are disappearing as we speak. Can we get Brenda to leave town? Yes, we can, but she won't go quietly. Brenda has extensive records. Can she at least lay low? That's already been taken care of. Mayor? Ngài thị trưởng. District Attorney. Ngài quý viên công tố quận. And what does he want, Coral? Name's Roy Earl, detective. Đội tệ nạn xã hội. Sao có thằng này trong đây nữa? Oh, I think that the orders regarding Brenda come down, not up, Mayor. I have a human interest story. It involves a certain LAPD cop, a hero from the war, who has let his beautiful wife and kids down, who has betrayed America for a German junkie whore, who has abandoned his pledge to the LAPD and his commitment to the public. Là ai đây? We all serve. Could be all over the papers by tomorrow, and you would be off the hook. So, what do you want in return, Roy? Fingering a fellow officer. Bán rẻ đồng đội của mình hả? Roy hả? Là sao? Đồng đội của thằng Roy Earl. Không lẽ là mình hả? Là thằng nãy hả? Đúng quá điêu nha. Sao vậy? The post office, Cole, and be quick about it. Chắc là điều tra chiếc xe hơi. Đúng không? À quên, chúng ta có thông tin mà, đúng không? À đây nè. Hai cái manh mối ở đây nè.
you know the way. You can drive. Fine. Where are we headed? Đến cái rạp này đi. Rạp Roman Chinese. Roman Chinese. Roman là cái gì nha? Còn Chinese là Trung Quốc rồi. They're taking out all the guys from the ship. Why? How does that get them the dope? They obviously don't know who has the morphine, and they're waiting for someone to crack. Cái gì? Địt mẹ, lại xả súng. Rồi, tắt đường quá. Địch bà mất dấu hay kia rồi. Nó rẽ một phát mất dấu ngay nữa. Chờ là đoạn này nè. Đoạn này là tập trung phải không? Getting close and steer him off the tar. Mày rẽ hả? It's no good. We need to get closer. Địch mạng này chạy kinh nha. Lạng lách đánh võng cũng kinh đấy. Hit him, Cole. Spin him out. Keep it steady and I'll try to bust his tires. Oh shit. Getting close and steer him off the tar. Mẹ, mình càng chạy tới gần là nó càng chạy ngày càng chạy nhanh ấy. Ôi mẹ, bay phi thẳng vào sân bóng đá luôn đấy ạ. Trời ơi, né ra. Mẹ cái thằng chạy đi. The post office, Cole, and be quick about it. LAPD, put your hands in the air. Chạy đi. Gì sao đang thui rồi? Ok. You can drive. Bây giờ đến bưu điện Hollywood. Rồi cái gì đây? Lại xả súng. Má tập này bắn súng hơi nhiều á. Ôi giời.
Mấy này bắn loạn xạ cả lên, chả biết đường nào mà lần. Đi vào. Ok. One tap luôn á. Một bắn vào đầu. Gì? Tell Courtney. Nói với Courtney. Bad luck. Thật không may. It was worth a try. Chết luôn à. Còn hấp hối nói được vài câu. Lời trăn trối của Bucket. Cái gì đây? Tranh thiếp à? Really did it. Wonder whether it was worth it. Most people never get the chance to be rich. Wouldn't you risk it? Bên đây không có gì hết. Trong túi áo rồi. Thôi. Ê. Vậy là xong rồi. Cái xác này là coi như là xong rồi. Mẹ cảnh sát gì mà đi làm nhiệm vụ mà có đi hút thuốc không này. Thằng này có gì? Túi áo xem. Bên đây không có. Ồ, bên này thì có à. Tờ giấy điều tra 1640 bắt lát 3 mát. Beckett, Goldrick, Driscoll, these are good guys. Họ đều là người tốt hả? Sao lại dính líu vào vụ này chứ hả? Tại sao ta? Thi thể này là xem rồi. Có chuyện gì ta? Ở đây còn một cái xác nữa. Trực giác ơi. Hay là còn ở đâu nữa? À, nơi gặp mặt à. Đi đến chỗ nơi gặp mặt xem. You drive. I need to go over the case notes. Where are we going? Nơi gặp mặt. Beautiful day. Hope we have no trouble. Vậy là đây là địa điểm cuối rồi chăng? Nhiệm vụ thì vụ án thì càng trở nên phức tạp. Với lại bỏ game cũng mấy ngày thì mình vào đây thì mình cũng quên mất cái tình tiết vụ án như thế nào nữa.
Ôi cái gì vậy? Đủ má lại đấu súng nè. Ở đâu ấy? Find some cover. Ở đâu ấy? They're making a run for it after them. Rồi bay định làm gì vậy? Thế là xong. I'm gonna put out an APB on every one of the sons of bitches on that hill. APB on the car 11K. Car 11 King, come in. Car 11 King. Xe 11 King đi. Go to Hollywood Station. Hay tới đồn cảnh sát khu Hollywood. Requesting an interview with Detective Cole Phelps. Well, I'll be Thanh damned. tra cua phiêu hả? Correct protocol 11K. I'll take that as a roger. Car 11 King en route. Tại sao lại nói chuyện với mình? Can you drive to this one? All right, where to? Về LAPD, đồn cảnh sát phân khu ấy. Có chuyện gì hả? Roy, in my office if you please. I'm working a major case. I'm that close, Cap. It's gonna have to wait. Let Phelps do the interrogation. Hãy để Phèo lấy lời khai. No buts. This is more important. Chuyện này quan trọng hơn. Để mình lấy lời khai luôn cơ. Khu vực lấy lời khai đâu? I was door knocking all morning, but I got a make on the car in the end. You're an interview too, Phelps. There's a quack in there with him. What gives? Beats me. Word came down from the chief. Said it was okay. Có lệnh siêu tầm chuyển xuống hả? Bảo là mọi chuyện ổn rồi. Là phòng nào? Không phải phòng này. Phòng thẩm vấn. Tóm lại là phòng nào đây? The thing was, he was a real nice guy. I felt lousy collaring him. Ủa? Đi thẩm vấn ở đâu? Phòng này dân. À đây rồi. Is this your attorney? No, detective. Sharon. This is Dr. Harlan Fontaine. Cái hàng này thấy quen nha. Help me out. How do you do, sir? You stole the morphine from the Coolridge. You can't prove that. Let's see if I can try. Để tôi thử xem đi. Tôi và quan hệ với ông Sharon là gì hơn? Mentor. Gia sư Mr. của dân. Sheldon is a medical student of mine. He has a very bright future. Oh, that's nice to know. Too bad all of your war buddies won't get to see your graduation. Cựu quân nhân trung đoàn 6 là I mục would tiêu. have asked Beckett or Majewski or Driscoll about their involvement, but that's difficult considering they're all dead. That leaves you, Sheldon. You can't blame their deaths on me, Phelps. Cuộc gặp mặt ở giữa Corneseron. Lying, Courtney. The other guys aren't smart enough to attempt something like this. You either give it up, or I go after Jack for it. And how do you prove that, Cole? Chứng minh bằng cách nào? We know about your showdown with Cohen. Đương nhiên là tôi có bằng chứng rồi. Cohen is hitting our old. He believes we have the morphine.
I told him that we don't have it. And that's the truth. Isn't it, Doc? Phải không bác sĩ? I believe, Tôi Mr. tin Sheldon. tưởng Sheldon. I think he's telling the truth, Detective. Vụ cướp tàu SS đây. You were on the ship, Sheldon. Yes, that's correct. So you had opportunity. But it doesn't mean that I was involved. À đây rồi. So you don't mind that the mob executed McGoldrick, Driscoll, and Beckett to get to you? I don't know why you're trying to pin this on me. Where's your proof? Chứng cứ hả? Beckett had a message for you before he died. Bad luck. It was worth a try. I feel bad about Beckett, Phelps. He was a hard charger. Those guys deserve more. I don't blame them for taking their shot. Have you finished, Ồ, Detective? đúng 2 câu luôn à. I'm just getting started. Câu phải trả lời cho mọi You have người. an answer for everything, Courtney. Con đi. Let's hope Jack does. Hy vọng Now chắc I'm cũng going thế. after him. Và bây giờ con sẽ đi bắt anh ta. You're not prepared to sacrifice. Jack is not in this. He's a good guy. You were Jack, Courtney. I don't care who goes to jail. I just want the morphine off the street. What are you offering, Cole? Don't be ridiculous, son. This man is gambling. What's your offer? Anh có đề nghị gì hả? Doctor. Bác Good to sĩ. see you. Rất vui khi gặp được ông. Upstairs in my office now. This man is about to Lên phòng của tôi As ngay. of now, you're suspended Cậu bị đình chỉ công tác tới khi có một báo cáo hết đáng. Cái gì, cái đéo gì đấy? You heard the man, Phelps. Upstairs and face the music like the hero you were. Mình làm sai chuyện gì? What the fuck gì vậy? You certainly had us fooled, Detective. Phelps, you're one of my favorite sons. You've broken this old man's heart. Chuyện gì vậy? What is going on? You're suspended, Phelps. Hand over your badge and gun. Don't keep him waiting. What is going on here? Your wife's attorney Luật has sư của pictures vợ of cậu you có and những bức ảnh Sharon. cậu và cô nàng người Đức. Những bức ảnh đáng hổ thẹn. You'll be formally charged with adultery. A criminal cannot serve as an LAPD officer, as I'm sure you're. I don't understand. Oh my god. Tại sao mình lại ngoại tình? Con nhỏ người Đức nào? Your children. Consorting with the enemy and Không lẽ là cái lúc mà mình lên cái căn hộ, đi vào cái căn hộ một mình đó là cái hàng roi Arrow. Vụ này có khả năng đến hàng roi Arrow rồi. I forbid you to make any comments to the press. Oh, What the hell were you thinking? bị đình chỉ luôn cơ. Ok. Này bị kết tội ngoại tình luôn cơ. Giờ đi đâu đây? Marie, listen, Marie, I need to explain. Có cái gì đây? Leave. You're upsetting the girls. Đây là vợ của Phil à? My daughters. Go to her, Cole. You have done enough damage Anh here. phá hoại đủ rồi đấy. You want me to call the Anh police? có muốn tôi gọi cảnh sát không? For God's sake, Marie. Can't we at least talk? What is there to talk about? Còn gì để mà nói nữa đây? Do you love her? Do you? What were you thinking? What about our children? Can you imagine what this has been like for them? Go away, Cole. My father has hired an attorney and you will be hearing from him. Được. I'd like to explain, Marie. Chắc có cái gì đó ẩn khúc ở đây. What you've been going through. I have had reporters camped out on the front lawn all morning. I can't stand it, Cole. Oh my god, thế là bây giờ mình bị tống ra ngoài đường rồi. Mày chụp cái đéo gì đây? Gì? Họ tay giật á. À, động tác giả rồi mà. Định rút súng ra bắn cái thằng báo chí nhưng mà
Chợt nhận ra thì Súng thì mình đã nộp lại văn phòng rồi còn đâu. Bây giờ thì ôi xịt, đến nhà tình cũ à. Đến nhà là đây đó. Rồi cái con bé người đất nào nữa đây? Tại sao thằng con phèo này nó làm như vậy? Là sao? Má chuyện gì này? Ồ, hay là đúng hết à? Nhưng mà tại sao mình lại bị dính vào cái vụ ngoại tình? Bất kể chiến tranh, hãy chuẩn bị để nhận chức mới hả? Ồ mày kết sao cái vụ này hay là vụ án này vẫn chưa phá được đúng không? Nhưng mà mình vẫn được 5 sao nha. Ok thì cảm ơn em đã xem hết video này của mình nhé. Thì để vào tập sau đây mình sẽ xem diễn biến mọi chuyện nó đi đến đâu đó. Thì tập này nó mọi thứ nó đến quá nhanh, mình không biết gì luôn á.